welcome back to Misamisu Channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu cô giáo núi rừng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn một chủ đề liên quan đến nền văn hóa của các nước các bạn nha. Mình sẽ hướng dẫn các bạn những cái mẫu câu để khi mà bạn nói về phong tục tập quán của một đất nước nào đó thì bạn sẽ biết cách để mà nói. Các bạn hãy sẵn sàng xem video này và đọc theo với mình nha. Đầu tiên mình sẽ cung cấp cho bạn một vài cái từ vựng rất là phổ biến liên quan tới văn hóa chào nhau. Chẳng hạn như bắt tay sẽ là shake hands. Shake hands là bắt tay. Cúi người chào là bow. Bow là cúi người chào. Take off your shoes là cởi giày ra. For the first time là lần đầu tiên gặp mặt. For the first time. Tiếp theo, mình sẽ cung cấp cho các bạn những cái cách để nói về tập quán của một đất nước nào đó. Bạn sẽ nói là you are supposed to, hoặc bạn sẽ nói là you are expected to. Be supposed to hay là be expected to có nghĩa là theo lẽ thường thì chúng ta sẽ làm một cái gì đó. Thông thường thì người ta sẽ làm cái gì đó. Bạn sẽ nói là you're expected to hoặc là you're supposed to. Bạn cũng có thể nói it's the custom to. Thông thường thì người ta sẽ làm cái gì đó ha. Theo thói quen, theo tập quán thì người ta sẽ làm cái gì đó. It's the custom to. Hoặc bạn cũng có thể nói là it's polite to. Lịch sự thì người ta sẽ làm một cái gì đó. It's polite to. Đầu tiên mình sẽ chia sẻ đến bạn văn hóa họp hành của nước Ấn Độ các bạn nha. Ở Ấn Độ thì khi mà mọi người đang tham dự một cái buổi họp hoặc một cái buổi gặp mặt nào đó ở gia đình hay ngoài xã hội, chỉ cần mà có một người lớn tuổi bước vào thì tự động mọi người sẽ đứng dậy để chào hỏi người đó. Thì câu này trong tiếng Anh bạn sẽ nói là in India, people are expected to stand up. When an older person enters the room, you are supposed to stand up. When an older person. Tiếp theo chúng ta sẽ đi thăm đất nước Nhật Bản. Thì ở Nhật Bản khi mà họ mới gặp nhau lần đầu tiên thì họ sẽ cúi chào và bắt tay. Cúi chào và bắt tay lần đầu tiên gặp mặt ở Nhật Bản các bạn nha. In Japan, people are supposed to bow and shake hands the first time they meet. In Japan, people are supposed to bow and shake hands the first time they meet. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến một cái tập tục rất là phổ biến ở nước ta. Đó chính là khi bạn bước vào nhà của một ai đó thì động tác đầu tiên bạn làm chính là cởi giày ra. In Vietnam, you are expected to take off your shoes before you enter someone's house. In Vietnam, you are expected to take off your shoes before you enter. Cũng là văn hóa phương Đông của chúng ta thì thông thường ở Việt Nam khi mà bạn được tặng quà thì không có nhiều người sẽ mở quà ngay lập tức trước mặt người tặng quà ha. Thì đây không phải là tập quán của nước ta. Bạn sẽ nói là in Vietnam, it's not the custom to open the gift right away. In Vietnam, it's not the custom to open the gift right away. Ở Trung Quốc, khi mà mình đến thăm một gia đình nào đó thì thường mình sẽ mang theo quà cáp cho họ, mình sẽ tặng họ một món quà. Thì bạn sẽ nói là in China, it's the custom to bring a gift when you visit someone's house. In China, it's the custom to bring a small gift when you visit someone's house. Một ví dụ nữa, đó là khi bạn được mời để tham dự một buổi tiệc nào đó. Ở các nước phương Tây thì thông thường khách tham dự sẽ mang theo mỗi người một món quà.
thường là mỗi người sẽ mang theo một món đồ ăn, thức uống nào đó ha. Thì bạn sẽ nói là in most Western countries, you are supposed to bring something to eat when you are invited to a party. In most Western countries, you are supposed to bring something to eat when you are invited to a party. Khi mà được mời dự tiệc ở một quốc gia phương Tây nào đó thì thường khách họ sẽ có thói quen là mang theo một cái gì đó để ăn. Và sau đó mọi người sẽ share cái thức ăn đó với nhau. Và như vậy thì cái người chủ nhà khi mà họ tổ chức tiệc thì mình sẽ giảm được cái công việc chuẩn bị cho họ rất là nhiều. So, in most Western countries, you are supposed to bring something to eat when you are invited to a party. Đã cùng mình điểm qua rất là nhiều những cái cấu trúc câu cũng như là rất là nhiều những cái phong tục tập quán ở các nước trên thế giới. Mình xin ngừng video này tại đây và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo nha. Các bạn nhớ subscribe kênh Misa Misu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này, những cấu trúc câu đơn giản, những cụm từ hết sức là gần gũi với cuộc sống thường ngày của chúng ta. And how about you? What are your customs? Còn bạn thì sao? Phong tục ở địa phương của bạn là gì? Leave your comments and tell me about the custom in your place. Bạn hãy để lại comment và nói cho mình biết những cái tập tục ở nơi mà bạn đang ở nha. Xin chào và hẹn gặp lại.